Chào bạn, có khán giả góp ý nói về Việt Nam và nước Mỹ thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện. Mình biết đó đã là một tin tức rất cũ rồi, nhưng mà trước khi sự kiện này xảy ra, không chỉ là Việt Nam, đa số quốc gia ở Đông Nam Á đều có quan tâm một vấn đề. Đó là khi đối mặt với cuộc cạnh tranh Mỹ-Trung Quốc là một quốc gia không mạnh nên làm thế nào để tránh bị cuốn vào sự đấu tranh và làm thế nào để có thể lấy được lợi ích từ hai bên. Chúng ta có thể phát hiện ở Đông Nam Á, mỗi quốc gia đều có lập trường khác biệt với cuộc cạnh tranh Mỹ-Trung. Có lẽ đa số người sẽ nghĩ rằng sự khác biệt của họ là vì lợi ích nhà nước từ liên quan có khác biệt. Ví dụ, nếu có tranh cãi lãnh thổ với Trung Quốc thì sẽ có lập trường cứng rắn hơn với Trung Quốc. Nếu không có tranh cãi lãnh thổ thì có thể thâm mở hơn, ví dụ Campuchia và Myanmar. Tuy nhiên, cách suy nghĩ như vậy không thể nói là sai. Nhưng mà mình thấy lợi ích nhà nước có nhiều loại, lãnh thổ chỉ là một trong những thứ thôi. Ví dụ Indonesia, ngoài có tranh cãi lãnh thổ với Trung Quốc ra, cũng có tiếp nhận nhiều đầu tư từ Trung Quốc. Đường sắt cao tốc của họ chính là do Trung Quốc xây dựng. Thế họ sẽ có lập trường cứng rắn hay thân mật với Trung Quốc? Chúng ta có thể nhìn thấy, tại vì có nhiều lợi ích liên quan, cho nên một quốc gia nên làm thế nào để lựa chọn thân mật với Trung Quốc hay nước Mỹ thực sự không phải một chuyện dễ. Vì vậy chúng ta nên làm thế nào để quan sát phản ứng của các quốc gia cũng là rất khó. Thế mình nên làm thế nào để bàn luận về Việt Nam và nước Mỹ thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện? Đó là khó nhất. Nhưng mà mình có thu phí hội viên để sống sót rồi, cho nên mình có trách nhiệm không làm hội viên thất vọng. Theo phong cách của mình sẽ không trực tiếp phân tích thời sự mà là sẽ đưa ra nguyên lý ở đằng sau hiện tượng. Cho nên trong video hôm nay, xin để mình đưa ra một manh mối mà có thể hiệu quả hơn quan sát lập trường của các quốc gia khi đối mặt với cuộc đấu tranh Mỹ-Trung Quốc. Đó là logic bản chân chủ nghĩa đế quốc của nước Mỹ và Trung Quốc. Tại vì đó mới là yếu tố chân chính hạn chế hay thúc đẩy sự hợp tác giữa các quốc gia với Trung Quốc hay nước Mỹ. Trước khi chúng ta xem xét logic bản chân của nước Mỹ và Trung Quốc, xin để mình xét lại cuộc bản chân của nước Anh vào 100 năm trước. Tại vì nước Anh là nguồn gốc của cuộc bản chân chủ nghĩa đế quốc hiện đại. Đế quốc Anh bắt đầu bản chân sau khi đánh bại hạm đội Tây Ban Nha vào năm 1588. Sở dĩ nước Anh có chiến tranh với Tây Ban Nha là vì nước Anh muốn lấy được tài nguyên vàng và bạc của Nam Mỹ. Khi đó, Tây Ban Nha kiểm soát Nam Mỹ, ngăn cản thương nhân của nước Anh đi khai thác khoáng sản ở Nam Mỹ. Sau đó, một số thương nhân phát hiện rằng, tuy họ không thể đi khai thác vàng và bạc của Nam Mỹ, nhưng họ có thể đi ăn cắp những thuyền có mang vàng và bạc. Vì vậy, có xuất hiện nhiều cướp biển Anh đi ăn cắp thuyền của Tây Ban Nha. Sau khi Tây Ban Nha phản ánh vấn đề này cho nhà vua Anh không chỉ không xử lý, thậm chí ban ra chứng chỉ đặc quyền cho những cướp biển, để những cướp biển có thể hợp pháp ăn cắp, chỉ là phải chia sẻ lợi nhuận theo tỷ lệ cố định cho nhà vua Anh. Vì vậy, Tây Ban Nha mới phát động chiến tranh với nước Anh, và sau đó hạm đội hoàng gia nước Anh cùng với hạm đội cướp biển Anh đánh bại hạm đội Tây Ban Nha. Mấy bạn chú ý, sở dĩ nước Anh có chiến tranh với Tây Ban Nha là vì thế là tư nhân của nước Anh có xung đột với Tây Ban Nha, và sau đó chính phủ nước Anh có chia sẻ lợi nhuận của tư nhân. Cuối cùng hai bên hợp tác nhau đánh bại bên địch. Đó chính là đặc trưng thứ nhất của logic bản chân chủ nghĩa đế quốc Anh. Tư nhân thúc đẩy chính phủ hành động. Từ khi nước Anh đánh bại Tây Ban Nha, không có thế lực nào có thể ngăn cản cuộc khai thác của nước Anh ở châu Mỹ. Nhưng cái mà làm nước Anh trở thành bá quyền toàn cầu là vì cuộc thực dân ở Ấn Độ. Từ năm 1600, Hà Lan và nước Anh bắt đầu xây dựng căn cứ địa ở Ấn Độ và triển khai cuộc thương mại. Biện pháp của họ đều là giống nhau. Cụ thể là ban ra đặc quyền cho một công ty, tức là công ty Đông Ấn, ủy quyền công ty khám phá thương mại và chia sẻ lợi nhuận với chính phủ. Sau đó họ vì cạnh tranh thương mại cho nên có xảy ra chiến tranh với nhau nhiều lần. Vậy đến năm 1688, nước Anh xảy ra cách mạng vĩnh quang. Quý tộc Anh đuổi ra nhà vua James II và mời con gái James II Mary cùng với chú rể là thân vương William từ Hà Lan đến nước Anh làm nhà vua, và quý tộc Anh dựng cớ mời thương dân Hà Lan làm cổ đông của công ty Đông Ấn Anh. Vì vậy, lợi ích của nhà tư sản nước Anh và Hà Lan được kết hợp nhau, hai bên được thỏa thuận nhau. Hà Lan nắm bắt cung ứng hương liệu, còn nước Anh nắm bắt cung ứng vải. Hai bên không cần chiến tranh nhau nữa, cũng là vì đã xác định sản phẩm mà mỗi bên độc quyền rồi. Sau đó Hà Lan tập trung kinh doanh Indonesia, nước Anh tập trung kinh doanh Ấn Độ.
Mấy bạn chú ý, sự đấu tranh của chủ nghĩa đế quốc là vì thương mại, nói cụ thể hơn là chuỗi cung ứng. Và sự đấu tranh có thể được hóa giải bằng cách chia sẻ lợi ích giữa tờ dân. Đó là đặc trưng thứ hai của logic bền vững chủ nghĩa đế quốc. Khi nước Anh bắt đầu tập trung kinh doanh Ấn Độ, họ thực ra không có kế hoạch thực dân toàn Ấn Độ. Khi đó, công ty Đông Ấn Anh chỉ có xây dựng mấy căn cứ địa ở hải cảng và có trả thuế cho nhà vua bản xứ. Nhưng mà sau đó, không chỉ công ty Đông Ấn Anh có kiếm được nhiều tiền, cũng có khiến nhiều người bản xứ kiếm được nhiều tiền vì họ có tham dự thương mại của nước Anh. Những người bản xứ là nhà tư bản đầu tiên ở Ấn Độ, chính là họ động viên nước Anh bền vững thế lực ở Ấn Độ. Tại vì nước Anh có thể bảo hộ lợi ích của họ tốt hơn so với nhà vua bản xứ. Tuy nhiên, sách giáo khoa lịch sử của họ có lẽ là không phải viết như thế. Vì vậy, sau đó công ty Đông Ấn Anh xảy ra nhiều chiến tranh với đế quốc hay vương quốc của Ấn Độ. Cuối cùng, đến năm 1818, chính phủ toàn Ấn Độ. Nhưng đến năm 1858, vì phát hiện những nhân viên trong công ty Đông Ấn Anh quá tham nhũng, cho nên từ khi đó, Quốc hội Anh trực tiếp bổ nhiệm tổng thống thống trị Anh. Sau đó, dựa vào nguồn lực của Ấn Độ, nước Anh được xây dựng bá quyền toàn cầu đầu tiên. Đa số binh lính trong quân đội hải ngoại nước Anh đều là người Ấn Độ. Các bạn chú ý, cuộc bền vững của chủ nghĩa đế quốc không chỉ đơn thuần là vì giá vọng của chính phủ đế quốc, động cơ của người bản xứ thuộc địa cũng nên được chúng ta suy nghĩ thêm. Trong một số trường hợp, họ có thể thấy rằng cuộc bền vững đế quốc trên bản xứ có thể mang lại lợi ích cho họ. Đó là đặc trưng thứ ba của logic bền vững chủ nghĩa đế quốc, tự dùng bản xứ hợp tác với đế quốc. Thưa quý vị, bây giờ nước Mỹ đã thay thế địa vị bá quyền của nước Anh rồi. Sở dĩ bá quyền nước Anh suy thoái chủ yếu là vì hai yếu tố: sự nổi lên của nước Đức và vận động phi thực dân hóa. Sau khi nước Đức được thống nhất vào năm 1866, dân số của họ đã nhiều hơn nước Anh rồi. Khi đó, dân số nước Anh là 31 triệu, còn nước Đức là 39 triệu. Nhưng mà nếu không bao gồm thuộc địa, GDP của nước Anh vẫn nhiều hơn nước Đức 30%. Nhưng đến năm 1913, GDP của nước Đức đã nhiều hơn nước Anh 6% rồi. Không chỉ là vậy, tại vì nước Đức có nghĩa vụ quân sự. Họ có thể động viên 4,5 triệu người lên chiến trường, còn nước Anh chỉ có thể động viên 0,73 triệu người thôi. Cũng là bắt đầu từ cuối thế kỷ 19, Ấn Độ bắt đầu xuất hiện vận động phi thực dân hóa. Những người Ấn Độ được giáo dục trong trường học của người thực dân Anh. Họ thấy họ cũng có tư cách tham gia chính trị. Sau chiến tranh thế giới thứ nhất, nước Anh động viên nguồn lực của toàn thuộc địa để chống cự nước Đức. Trong đó, quân đội Anh ở nước Pháp có 30% là người Ấn Độ. Vì vậy, sau chiến tranh kết thúc, vận động tự trị của Ấn Độ càng lên tiến, tại vì họ đã có góp phần rất nhiều trên chiến tranh. Sau chiến tranh thế giới thứ hai, nước Anh nhận ra mình đã hao mòn tài nguyên quá nhiều, không có năng lực duy trì bá quyền thực dân nữa, cho nên nhường vị cho nước Mỹ. Sau đó, nước Mỹ triển khai chiến tranh lạnh với Liên Xô. Đến năm 1991, Liên Xô sụp đổ, nước Mỹ trở thành bá quyền duy nhất trên thế giới. Nước Mỹ không chỉ kế thừa bá quyền của nước Anh, cũng là kế thừa văn hóa của nước Anh, tại vì nước Mỹ là hậu duệ di dân khai thác Bắc Mỹ từ nước Anh. Họ là quốc gia đầu tiên phi thực dân hóa. Vì vậy, logic bền vững chủ nghĩa đế quốc của họ có kế thừa nước Anh nhưng không sử dụng hình thức thực dân của nước Anh. Giống với nước Anh, cái mà thúc đẩy cuộc bền vững nước Mỹ là lợi ích thương mại. Nói cụ thể hơn là xây dựng chuỗi cung ứng. Đối với nước Anh, vì muốn khai thác tài nguyên hải ngoại, họ phải xây dựng cơ cấu thực dân để điều khiển tài nguyên trên thuộc địa. Còn nước Mỹ thì không muốn làm vậy. Họ là hy vọng các dân tộc trên thế giới đều được xây dựng chính phủ của mình, được thành lập quốc gia của mình. Sau đó nước Mỹ có thể tạo quan hệ với những quốc gia này. Và chính phủ bản xứ của họ vì muốn gia nhập chuỗi cung ứng toàn cầu của nước Mỹ có thể hỗ trợ nước Mỹ khai thác tài nguyên bản xứ. Vì vậy nước Mỹ không cần sử dụng hình thức thực dân cũng có thể xây dựng chuỗi cung ứng toàn cầu. Giống với nước Anh, nước Mỹ cũng có 3 đặc trưng của logic bền vững chủ nghĩa đế quốc. Một là thế lực tư nhân trong nước sẽ thúc đẩy cuộc bền vững của nhà nước. Hai là thế lực tư nhân trong nước có thể chia sẻ lợi nhuận với thế lực tư nhân hải ngoại. Ba là thế lực bản xứ có thể tự nguyện hợp tác với cuộc bền vững của đế quốc. Nhưng mà mấy bạn chú ý, tại vì nước Mỹ không sử dụng hình thức thực dân cho nên họ không giống với nước Anh. Trong đặc trưng thứ ba, quan hệ hợp tác giữa đế quốc và thế lực bản xứ không có một cơ cấu thực dân trên bản xứ để chủ trì. Vì vậy, quan hệ hợp tác là phức tạp và đa dạng hơn.
có nhiều thế lực tư nhân nước Mỹ mang mục đích khác biệt hoạt động ở bản xứ, có nhiều khi không nhất định là đồng điều với ý muốn của chính phủ nước Mỹ, thậm chí có thể xung đột với cuộc bành trướng của nước Mỹ. Nói đơn giản hơn, so sánh với chủ nhà đế quốc Anh trong chủ nhà đế quốc Mỹ, thế lực tư nhân có tác dụng mạnh hơn. Hy vọng mình đã giải thích rõ ràng về logic bành trướng của chủ nhà đế quốc Mỹ rồi. Còn logic bành trướng của chủ nhà đế quốc Trung Hoa thì là một cực đoan khác, tại vì họ không có thế lực tư nhân. Mình tin rằng mình không cần giải thích nhiều lắm về logic bành trướng của chủ nhà đế quốc Trung Hoa. Thật ra đó là giống với nhà Minh vào 600 năm trước, khi đó nhà Minh cấm tư nhân làm thương mại hải ngoại, và mình cũng giải thích tình hình của nó trong video hồi trước rồi. Sau khi nhà Minh cấm tư nhân làm thương mại hải ngoại, nhà Minh sẽ chỉnh hóa mang hàm đội đến các nước xung quanh xác lập quan hệ ngoại giao và hình thức thương mại. Đó là thương mại phải tiến hành ở giữa nhà nước với nhà nước. Những nước ngoài mang hàng hóa đến Trung Quốc bằng danh nghĩa triều cúng, hoàng đế nhà Minh sẽ tận thưởng nhiều thứ cho họ làm thù lao. Nhưng mà sau đó hình thức thương mại này thất bại, tại vì nó chỉ phản ánh nhu cầu của hoàng đế Trung Hoa. Cụ thể là những nước ngoài có mang lại nhiều hàng xa xỉ cho hoàng đế Trung Hoa, nhưng chính phủ nhà Minh không thể bán ra những hàng xa xỉ cho người dân. Kết quả là chính sách nhà Minh khiến nhiều tư nhân bán lậu trên biển. Tất nhiên, Trung Quốc của bây giờ không có cấm tư nhân làm thương mại hải ngoại như nhà Minh, nhưng mà tại vì ở Trung Quốc, Đảng Cộng sản Trung Quốc là người chấp chính duy nhất, cho nên tất cả hoạt động của tư nhân đều phải phụ thuộc vào lợi ích của chính phủ. Vì vậy, 3 đặc trưng của logic bành trướng của chủ nhà đế quốc Mỹ sẽ bị hạn chế. Đầu tiên, thế lực tư nhân của Trung Quốc có thể hỗ trợ cuộc bành trướng của nhà nước, nhưng sẽ không thúc đẩy, tại vì Trung Quốc không có chế độ bầu cử, thế lực tư nhân không có điều kiện thiết lập người đại lý trong chính phủ, cho nên họ chỉ có thể tiếp nhận lãnh đạo của chính phủ, không thể làm chính phủ phục vụ lợi ích của họ. Nói đơn giản là phân hướng bành trướng của Trung Quốc chỉ có thể được quyết định bởi chính phủ, chỉ có thế lực tư nhân làm người đại lý của chính phủ, không có khả năng là chính phủ làm người đại lý của thế lực tư nhân. Cũng là vì cuộc bành trướng của Trung Quốc chỉ có thể do chính phủ chủ trì, cho nên nếu họ muốn chia sẻ lợi nhuận hay hợp tác với thế lực tư nhân bản xứ thì sẽ thiên về tạo quan hệ với chính phủ bản xứ. Hình thức hợp tác là tiến hành ở giữa nhà nước với nhà nước mà không phải là tư nhân với tư nhân. Tuy nhiên, chính phủ Trung Quốc cũng có thể tạo quan hệ với tư nhân bản xứ, nhưng đó chắc là thiếu hiệu quả hơn trực tiếp tạo quan hệ với chính phủ bản xứ, cho nên sớm hay muộn, đối tượng hợp tác chủ yếu của Trung Quốc chỉ có thể là chính phủ bản xứ. Vì vậy, đối với nước Mỹ, logic bành trướng của họ sẽ có quan hệ tư nhân và quan hệ chính phủ xen kẽ nhau. Nhưng đối với Trung Quốc, họ chỉ có quan hệ chính phủ, không có quan hệ tư nhân. Nếu có quan hệ tư nhân thì quan hệ tư nhân đó cũng phải phụ thuộc vào quan hệ chính phủ. Sự khác biệt này rất quan trọng, tại vì đó sẽ ảnh hưởng đến nước chủ nhà có thể thuận lợi hợp tác với họ hay không. Khi nước Mỹ bành trướng thế lực đến một nước chủ nhà, chính phủ bản xứ hay tư nhân bản xứ phải biết khai thác tài nguyên mình và bổ vào chuỗi cung ứng của nước Mỹ. Có nhiều loại tài nguyên, có thể là nguyên liệu như Trung Đông, có thể là lao động giá rẻ như Trung Quốc của ngày xưa, có thể là sản phẩm hạ nguồn như Nhật Bản. Dù hình thức là như thế nào, nói chung, nước chủ nhà phải cho phép thế lực tư nhân nhập vào quốc gia mình. Những thế lực tư nhân của nước Mỹ có nhiều loại hình, có thể là công ty hay tổ chức phi chính phủ. Dù sao hành động của họ sẽ không bị ràng buộc bởi chính phủ Mỹ. Họ cũng sẽ tạo nhiều quan hệ với nhiều thế lực tư nhân hay chính phủ trên bản xứ. Chúng ta có thể phát hiện trong một số trường hợp, những quan hệ mới xuất hiện sẽ xung kích xã hội bản xứ. Ví dụ điển hình nhất chính là Iran. Trước khi Iran xảy ra cách mạng vào năm 1978, Iran là do một nhà vua thống trị. Khi đó, Iran tiếp nhận tài trợ nước Mỹ và khai thác tài nguyên xăng dầu cho công ty nước Mỹ và nước Anh. Cũng có nhiều công ty nước ngoài đầu tư vào Iran. Sản nghiệp xăng dầu Iran không chỉ làm nhà vua Iran rất giàu có, cũng có tạo nên một nhóm quyền quý và sự phát triển kinh tế tạo nên một nhóm người trung lưu ở thành phố. Vì khi đó nhà vua Iran chủ trương Tây hóa, vì vậy cuộc sống nhóm quyền quý khi đó cũng rất Tây hóa, không phù hợp với cuộc sống Hồi giáo truyền thống nhiều lắm. Vì vậy họ dần dần đánh mất quan hệ gắn kết với những người ở phía dưới. Còn những người trung lưu cũng là vì chịu ảnh hưởng phương Tây nhiều lắm, họ ngưỡng mộ giá trị tự do của phương Tây. Vì vậy khi nhìn thấy nhà vua của họ có kiểu độc tài, họ cảm thấy bất mãn với nhà vua.
tuy kinh tế có phát triển nhưng vẫn có nhiều người ở phía dưới không thể chia sẻ được tài phú của chuỗi cung ứng nước Mỹ. Họ là những người sinh sống ở nông thôn, họ không có vị trí trong chuỗi cung ứng nước Mỹ. Đó tạo điều kiện cho những lãnh tụ tôn giáo truyền thống động viên người ở phía dưới phát động cách mạng Hồi giáo. Có một số người Trung Liêu nghĩ rằng cách mạng Hồi giáo là vì muốn thực hiện giá trị tự do, xây dựng chính quyền dân chủ, cho nên họ cũng ủng hộ cách mạng. Kết quả là chính quyền nhà vua sụp đổ, thế lực nước Mỹ bị đối rã, quan hệ hợp tác Iran-Mỹ kết thúc. Đó là một bài học cho rằng logic bành trướng của chủ nhà nước Mỹ có một điều kiện, tại vì là thế lực tư nhân thúc đẩy nước Mỹ bành trướng, vì vậy đó sẽ khiến thế lực tư nhân của nước chủ nhà phát triển, xung kích kết cấu xã hội vốn có. Nếu đại đa số người dân có thể chia sẻ từ lợi nhuận trong chuỗi cung ứng nước Mỹ thì sẽ không có vấn đề nhiều lắm. Nếu không thì người dân sẽ thà không hợp tác với nước Mỹ còn hơn tiếp tục hợp tác. Còn Trung Quốc thì phải có điều kiện khác. Chúng ta có thể nhìn thấy cuộc bành trướng của Trung Quốc, tức là một vòng đại, một công tầng, có một hình thức điển hình. Đó chính là chính phủ Trung Quốc vay tiền và hỗ trợ nước chủ nhà xây dựng cơ sở hạ tầng. Hình thức như vậy rất tương tự với biện pháp phát triển kinh tế của Trung Quốc. Cụ thể là chính phủ địa phương Trung Quốc vay tiền từ ngân hàng và xây dựng cơ sở hạ tầng ở địa phương. Nói đơn giản là Trung Quốc sao chép kinh nghiệm trong nước và áp dụng trên nước ngoài. Trong đó, chúng ta có thể nhìn thấy một điều kiện của logic bành trướng Trung Quốc giống như dự án xây dựng cơ sở hạ tầng địa phương phải có phê duyệt của chính phủ địa phương. Dự án xây dựng cơ sở hạ tầng nước ngoài cũng phải có phê duyệt của chính phủ nước ngoài. Không giống với nước Mỹ, không phải là thế lực tư nhân thúc đẩy Trung Quốc bành trướng. Hình thức hợp tác của họ là ở giữa nhà nước với nhà nước. Vì vậy, đó có một điều kiện là nước chủ nhà phải giống như Trung Quốc, có một thế lực chấp chính cố định. Nếu không thì Trung Quốc sẽ lãng phí những đầu tư cho thế lực chính trị của hội trợ. Họ phải tạo lại quan hệ với thế lực chính trị mới, lại làm đầu tư mới, lại làm chính phủ nước chủ nhà phê duyệt dự án. Đó là vì sao sau khi Malaysia thay đổi chính phủ vào năm 2018 rồi, có nhiều dự án của Trung Quốc bị hủy bỏ. Còn ở Philippines thì không cần chờ đợi chính phủ thay đổi, đã có nhiều dự án đều bị hủy bỏ rồi. Tại vì ở Philippines, thế lực địa phương là mạnh hơn chính phủ trung ương, không có một thế lực chấp chính cố định có thể hợp tác với chính phủ Trung Quốc. Chúng ta có thể thấy rằng trước khi suy nghĩ nên có lập trường thân mật hay cứng rắn với Trung Quốc hay nước Mỹ, muốn hợp tác với nước Mỹ và Trung Quốc đều phải có một điều kiện nhất định, không phải là muốn hợp tác thì có thể hợp tác. Muốn hợp tác với Trung Quốc, bạn có một thế lực chấp chính cố định không? Muốn hợp tác với nước Mỹ, bạn có tài nguyên để lấy được một vị trí trong chuỗi cung ứng nước Mỹ không? Đó là vì sao chúng ta có thể nhìn thấy ở Đông Nam Á, dù Malaysia, Philippines và Indonesia có thể làm thương mại với Trung Quốc rất nhiều, dù Trung Quốc có thể chăm chỉ hoạt động nhiều lắm trong quan hệ với họ, nhưng mình tin rằng tại vì ba quốc gia này đều không có một thế lực chấp chính cố định, cho nên sớm hay muộn, công sức mà Trung Quốc đã làm vào hội trợ đều sẽ bị lãng phí vì kết quả bầu cử Mỹ hay cuộc đấu tranh nội bộ của họ. Bây giờ ở Malaysia và Philippines đã xuất hiện tượng như vậy rồi. Tiếp theo phải coi Indonesia sẽ xuất hiện hay không. Năm sau tháng 2 họ sẽ có cuộc bầu cử tổng thống. Còn đối với Singapore, Campuchia, Việt Nam, Thái Lan và Myanmar, họ có điều kiện hợp tác với Trung Quốc một cách sâu sắc, tại vì họ đều có một thế lực chấp chính cố định. Trong đó Singapore và Campuchia là ổn định nhất, tại vì họ không có cuộc đấu tranh phe phái. Chúng ta có thể suy đoán quan hệ của họ với Trung Quốc chắc là thân mật nhất. Trung Quốc cũng sẽ chăm chỉ hoạt động nhiều nhất trong quan hệ với họ, tại vì sự trả lại của họ là an toàn nhất. Họ có điều kiện thân mật với Trung Quốc. Còn đối với nước Mỹ, ngoài Myanmar ra, tất cả quốc gia khác đều có vị trí cố định trong chuỗi cung ứng toàn cầu Mỹ rồi. Tuy nhiên, địa vị của Việt Nam sẽ quan trọng hơn nữa trong tương lai, tại vì có một số thứ vốn là Trung Quốc cung ứng cho nước Mỹ, nhưng mà trong tương lai sẽ biến thành Việt Nam cung ứng cho nước Mỹ. Bây giờ ta có tin tức cho rằng nước Mỹ sẽ hỗ trợ Việt Nam phát triển ngành bán dẫn. Thật ra ngày xưa chính là Trung Quốc cung ứng chất bán dẫn cho nước Mỹ. Bây giờ nước Mỹ đã hạn chế công ty bán dẫn của Mỹ hợp tác với Trung Quốc rồi. Họ sợ đó sẽ nâng cao kỹ thuật quân sự của Trung Quốc. Bây giờ quan hệ giữa Trung Quốc và nước Mỹ chắc là sẽ càng ngày càng ác hóa. Chuyên gia nước Mỹ đã chấp nhận rằng đó là chiến tranh lạnh thứ hai. Và uy hiếp của Trung Quốc là lớn hơn Liên Xô, tại vì Trung Quốc vừa có ưu thế của cơ chế thị trường, vừa có ưu thế của chính phủ độc tài.
Bây giờ không có ai dám nói chiến tranh lần này khi nào sẽ kết thúc. Nhưng mà chúng ta có thể làm rõ tại sao chiến tranh lần này có xảy ra. Thật ra, đó là liên quan đến logic bằng chứng của nước Mỹ và Trung Quốc có khác biệt. Khi nước Mỹ tạo quan hệ với Trung Quốc vào những năm 1970, thật ra không phải là do nước Mỹ chủ động mà là do Trung Quốc chủ động. Khi đó, hình thức hợp tác của họ là đi theo logic của Trung Quốc. Cụ thể là nhà nước với nhà nước. Mục đích là kìm hãm Liên Xô mà không phải là xây dựng chuỗi cung ứng. Đến khi Liên Xô sụp đổ, hình thức hợp tác của họ thì chuyển sang đi theo logic của nước Mỹ. Nhiều công ty tư nhân nhập vào Trung Quốc cung ứng sự lao động giá rẻ cho những công ty trả lại nhiều loại kỹ thuật cho Trung Quốc. Trong hợp tác của họ, hai bên đều có một chút hiểu lầm với đối phương. Đối với nước Mỹ, họ nghĩ rằng sau khi thế lực tư nhân của họ tạo quan hệ với thế lực tư nhân của Trung Quốc rồi, đó sẽ làm thế lực tư nhân Trung Quốc phát triển. Vì có thế lực tư nhân mạnh mẽ, Trung Quốc sẽ càng ngày càng giống với nước Mỹ. Nói đơn giản là sẽ tự do hơn, tôn trọng thế lực tư nhân. Đối với Trung Quốc, họ nghĩ rằng chính phủ Trung Quốc có thể tận dụng quan hệ với thế lực tư nhân của nước Mỹ, ảnh hưởng chính trị của nước Mỹ. Cho nên Trung Quốc sẽ không cần thay đổi mình để phối hợp nước Mỹ. Họ có thể thay đổi nước Mỹ để phối hợp với mình. Nói đơn giản là làm chính phủ nước Mỹ phục vụ lợi ích của Trung Quốc. Ý tưởng của Trung Quốc tự nhiên là rất hợp lý, tại vì đa số quốc gia đều có làm vậy. Họ có tuyển dụng nhiều người vận động hành lang, chuyên môn đi thuyết phục nhà chính trị nước Mỹ. Trung Quốc nghĩ rằng nếu họ có thể ảnh hưởng một số nhà chính trị quan trọng thì có thể ảnh hưởng phương hướng của chính phủ Mỹ. Trong đó có một sự hiểu lầm là đối với sự ảnh hưởng của nhà chính trị nước Mỹ, Trung Quốc đánh giá quá cao. Tất cả nhà chính trị của nước Mỹ đều phải trải qua quá trình bầu cử sơ bộ để trở thành ứng cử viên của đảng họ. Và trong nội bộ đảng có nhiều thế lực tư nhân. Một người lấy được tư cách ứng cử chắc là có hứa sẽ thỏa mãn các loại nhu cầu của những thế lực tư nhân. Cho nên nhà chính trị nước Mỹ không có năng lực kiểm soát những thế lực ở dưới họ. Họ chỉ sẽ bị hạn chế rất nhiều về những thế lực. Cho nên nếu muốn ảnh hưởng chính trị nước Mỹ bằng cách ảnh hưởng mấy nhà chính trị, đó là không hiệu quả lắm. Biện pháp hiệu quả nhất là ảnh hưởng những thế lực tư nhân ở dưới những nhà chính trị. Tuy nhiên, ai cũng biết đạo lý này, cho nên Trung Quốc cũng có triển khai chiến tranh chiếm lĩnh nhận thức với nước Mỹ, hy vọng có thể sử dụng xã hội mạng ảnh hưởng nhận thức của người dân Mỹ. Bây giờ chúng ta không biết chiến thuật của Trung Quốc sẽ thành công hay không, nhưng quan hệ Mỹ-Trung Quốc đã ác hóa rồi, tại vì có một nhóm thế lực tư nhân nước Mỹ bị tổn thương trong quan hệ hợp tác Mỹ-Trung Quốc. Đó chính là những người làm tay chân, tại vì nhà máy nước Mỹ điều chuyển sang Trung Quốc tuyển dụng những lao động giá rẻ rồi. Nước Mỹ biến thành một đế quốc mà có thể chỉ dựa vào lực lượng quân sự và tài chính thì đã có thể kiểm soát toàn cầu rồi. Kết quả là bây giờ nước Mỹ phải học theo Trung Quốc, xây dựng nhiều loại cơ sở hạ tầng để những người làm tay chân có công việc. Thật ra, đó là một biện pháp trá hình là chính phủ đưa tiền cho người dân. Và bây giờ nhà chính trị nước Mỹ phải cạnh tranh nói xấu về Trung Quốc, làm người dân quên mất một điều là chính là vì họ ủng hộ công ty tư nhân đầu tư Trung Quốc vào 30 năm trước, cho nên mới làm Trung Quốc mạnh mẽ và có nhiều người thất nghiệp vào bây giờ. Thưa quý vị, nước Mỹ cũng có hiểu lầm với Trung Quốc. Đối với sự ảnh hưởng của thế lực tư nhân Trung Quốc, họ đánh giá quá cao. Theo nghiên cứu của sử gia của trường đại học Harvard, phương Tây có 3 sự hiểu lầm với Trung Quốc. Một là sự phát triển kinh tế sẽ thúc đẩy chính trị tự do hóa. Hai là người dân không thích chính phủ độc tài. Ba là người ta sẽ lựa chọn lợi ích lâu dài hơn. Bài viết của họ có một chút cao siêu. Thật ra, nói đơn giản là phương Tây nghĩ rằng sau khi thế lực tư nhân Trung Quốc có phát triển rồi, họ sẽ yêu cầu chính phủ tôn trọng họ hơn nữa. Vì vậy, mở rộng chính quyền, đó là mô hình diễn biến của lịch sử phương Tây, cũng bao gồm Hàn Quốc và Nhật Bản. Phương Tây không biết Trung Quốc là một lẻ ngoại trong lịch sử nhân loại, tại vì xã hội Trung Quốc quá mỏng manh đến mức là người dân hoàn toàn đánh mất năng lực tạo cộng đồng. Nếu không có một chính phủ trung ương thì xã hội hoàn toàn không thể duy trì. Đó là vì sao người Mỹ rất ngạc nhiên sau khi tìm hiểu rằng hóa ra có nhiều công ty tư nhân Trung Quốc ở đằng sau đều phải chịu lãnh đạo của chính phủ Trung Quốc. Bây giờ họ vẫn nghĩ rằng đó là vì Tập Cận Bình bắt buộc công ty tư nhân. Thật ra luôn luôn là như vậy, chỉ là bây giờ rất hiển nhiên. Họ rất khó có thể thông cảm với một điều là nếu bạn có thể kinh doanh công ty thành công như thế, thế tại sao không phải là chính phủ trân trọng bạn, mà là bạn phải nghe theo chính phủ? Đó là không phù hợp với lẽ thật lịch sử của họ. Không cần nói đến hiện tại, trong thời Trung Quốc của châu Âu, khi nhà vua nhìn thấy những thương nhân rồi kinh doanh,
hay là bất cứ tư nhân có tài năng, nhà vua biết rằng họ sẽ mang lại nhiều tài phú cho nhà nước, cho nên sẽ trân trọng họ. Khi muốn tăng thuế, sẽ hỏi ý kiến của họ, sợ họ chuyển sang chỗ khác, cho nên nhà vua sẽ tận lỡ giữ lại những tư nhân có tài năng trong nước. Đó là vì sao sau đó những tư nhân phát triển thành thế lực bộ chủ trị và thay đổi chế độ quý tộc. Còn đối với Trung Quốc thì không phải là tình hình như thế, đặc biệt là sau nhà Minh. Đôi khi hoàng đế cũng sẽ trân trọng một số thương nhân, nhưng tài chính nhà nước luôn luôn là dựa vào nông dân, và hoàng đế cũng sợ thương nhân có thể biến thành hậu tộc ở địa phương, cho nên hoàng đế sẽ không thích người dân quá giàu có. Nếu có một người quá giàu có, hoàng đế sẽ tịch thu tài sản của người đó. Ở Trung Quốc hoàn toàn không có khái niệm là tôn trọng thế lực tư nhân, người phương Tây rất khó có thể thông cảm điều đó. Ở thế giới có một chỗ như vậy thực sự thần kỳ. Thế không tôn trọng thế lực tư nhân thì là ai đi phát triển và tạo ra văn minh vĩ đại Trung Hoa? Họ không biết những thành tựu của văn minh Trung Hoa đa số là kết quả là thế lực ngoại lai chinh phục Trung Quốc. Sau khi họ bị hư hỏng ở Trung Quốc rồi, Trung Quốc phải chờ đợi thế lực ngoại lai khác chinh phục họ lại. Đó cũng là vì sao người Trung Quốc đã làm quyền để chính phủ sắp xếp tất cả mọi thứ, thậm chí không dám thúc đẩy chính phủ phục vụ lợi ích của mình, mà là bắt buộc mình hành động theo lợi ích của chính phủ. Thậm chí sợ hãi nếu mình can thiệp quốc sự sẽ bị chính phủ coi là uy hiếp. Đó cũng là một điều mà người Mỹ rất khó có thể thông cảm. Nếu bạn sợ hãi chính phủ đến thế, thế tại sao bạn không trực tiếp ra khỏi quốc gia này, mà là phải tiếp tục hợp tác với chính phủ? Ngay cả có thể lấy được lợi ích, nhưng đó là lợi ích không an toàn. Họ không biết đa số người Trung Quốc sẽ không suy nghĩ lâu dài như thế. Họ đều có một tâm lý cờ bạc. Tôi luôn luôn nghe theo chính phủ, tôi là ngoan như thế, làm sao mà có khả năng chính phủ sẽ đối phó tôi? Không có khả năng. Tuy nhiên, họ không dám nghĩ đến một điều là phe phái trong chính phủ sẽ thay đổi. Bây giờ an toàn không có nghĩa là tương lai cũng an toàn. Tuy nhiên, khi họ an toàn và được chính phủ chăm sóc, họ sẽ cảm thấy rất thoải mái. Chính phủ sẽ hỗ trợ họ giải quyết nhiều vấn đề để họ tập trung kinh doanh. Thông minh như Elon Musk cũng sẽ không nghi ngờ sự chân thành của chính phủ Trung Quốc. Tất nhiên rồi, ông ấy đi đâu tìm những lao động siêng năng đến thế? Dù sao, bây giờ nước Mỹ đã quyết tâm ngăn cản sự nổi lên của Trung Quốc rồi. Và mình thấy các quốc gia ở Đông Nam Á cũng không cần lo lắng quá nhiều. Thật ra không nhất định phải chọn một bên nào đó. Thật ra có thể hợp tác với hai bên. Tại vì logic bành trướng của hai bên không giống nhau. Kỹ thuật Trung Quốc không bằng với nước Mỹ trên nhiều mặt. Họ không có một chuỗi cung ứng tương tự với nước Mỹ. Hai bên thật ra không có cạnh tranh thương mại. Thậm chí bây giờ vẫn là bổ túc nhau. Cho nên đối với quốc gia khác, họ không cần lựa chọn nên gia nhập chuỗi cung ứng của bên nào. Thật ra nếu không phải là Trung Quốc muốn thu hồi Đài Loan thì hai bên hoàn toàn không có lý do cạnh tranh. Tuy nhiên, Trung Quốc cũng bất mãn rằng trong chuỗi cung ứng này họ chỉ có thể cung ứng lao động giá rẻ và phụ thuộc vào kỹ thuật nước Mỹ. Không biết khi nào kỹ thuật của họ có thể hoàn toàn độc lập. Phải đến khi Elon Musk bị đuổi ra Trung Quốc, chúng ta mới biết.